Xin chào các bạn và các em học sinh ở Việt Nam, mình tên là Phương Anh. Mình vừa tốt nghiệp Bachelor of Health Study tại trường York University cũng khoảng là tháng 6 vừa qua thôi. Lý do đầu tiên mà mình chọn trường York University là tại vì trường rất là đẹp. Khi mà mình lên trên mạng và xem qua những cái hình ảnh thì mình cũng rất là thích vì lớp học rất là lớn và rất là nhiều cửa sổ. Ngoài ra thì trường là một trong những cái trường mà có rất là nhiều sinh viên quốc tế, cho nên là nếu mà bạn là sinh viên quốc tế và bạn là đặc biệt là sinh viên Việt Nam, khi mà qua đây sẽ cảm thấy rất là thân thuộc. Khi mà mới đến Toronto thì cái cảm giác đầu tiên của mình là lạnh. Ngoài ra thì người dân ở đây rất là friendly. Khi mà như là bạn đi ra ngoài đường và cảm thấy là bị lạc thì khi mà bạn hỏi những cái người dân xung quanh thì họ rất là nhiệt tình chỉ dẫn. Có một cái lần là mình lạc và chú tài xế xe bus phải chở mình all the way back to York University, nhưng mà bác ấy cũng không có tính thêm tiền hay là cái gì. Thực ra là mình đã từng đi du học ở những cái nước khác nhau như là Thụy Sĩ và Úc. Thì khi mà mình về lại Việt Nam, mình quyết định sang Canada để mà học một cái ngành khác thì cũng có một số cái trở ngại về mặt tuổi tác chẳng hạn, vì mình lớn tuổi hơn so với một số bạn trong trường. Tuy nhiên là mọi người rất là friendly và rất là dễ thương. Thầy cô thì toàn là những cái giáo sư đầu ngành, cho nên là họ có thể cung cấp được rất là nhiều cái kiến thức cho bạn, và thậm chí là những thầy cô còn sẵn sàng ở lại phía sau giờ để mà giúp đỡ giảng giải thêm những cái kiến thức mà mình vẫn còn chưa có hiểu rõ. Ngoài ra trường York còn là một trong những cái trường mà có rất là nhiều thư viện nữa. Thì bên mình có 5 cái thư viện tất cả, và những cái thư viện đó thì đều rất là nhiều sách vở, và họ cũng có những cái services để mà giúp đỡ cho sinh viên trong cái chuyện mà làm bài vở, hoặc là do research, hoặc là làm những cái presentation. Khi mà mình mới sang Toronto thì mình có ở trong ký túc xá của trường, và mình cảm thấy là ký túc xá trường rất là đẹp và sạch sẽ và an toàn nữa. Ngoài ra thì họ cũng có những cái services mà dành cho sinh viên quốc tế để mà giúp đỡ các bạn hòa nhập vào cuộc sống ở Canada dễ dàng hơn. Còn về mặt mà kết bạn này nọ thì mình nghĩ là khá là thú vị, vì mình hầu như là mình chỉ chơi với lại những người bạn sinh viên quốc tế thôi. Họ cũng đến rất là nhiều từ nhiều quốc gia, ví dụ như là Ấn Độ, rồi Malaysia, rồi có những người đến từ những quốc gia châu Âu khác nữa. Khi mà bạn đến trường York thì cũng có rất là nhiều cơ hội mà làm việc ở trong campus của trường. Thì khi mà mình đến đây, cái lúc mà đầu tiên á, là mình có dự một cái buổi orientation của York International. Thì lúc đó mình rất là thích vì tập hợp rất là nhiều sinh viên quốc tế, và mình được nói chuyện với cả Director and Vice President của York International nữa. Thì sau đó mình quyết định là apply để mà làm việc ở đây. Thì qua đó mình có làm cái vị trí là social media cho bên York International, và lúc đó mình cũng học hỏi được rất là nhiều. Khi mà bạn đến York International thì mình có thể recommend các bạn 3 cái services mà ở đây họ giúp đỡ chúng ta. Thì một là Global Peer Program, là họ có thể match các bạn với những cái sinh viên mà năm cuối có thể là cùng ngành hoặc khác ngành của các bạn, và các bạn có thể gặp nhau trao đổi, và khi mà có những cái vấn đề trong cuộc sống thì bạn có thể có một cái người bạn tâm tình để chia sẻ khi mà vừa mới đến Canada nữa. Ngoài ra cái thứ hai mà mình thấy rất là hay ở York International đó là Global Connections. Thì họ có những cái webinars có thể giúp cho các bạn tìm hiểu được cái cuộc sống ở Canada và những cái vấn đề mà xảy ra trong cuộc sống, rồi trong vấn đề học hành ngay từ trước khi các bạn qua Canada nữa. Cho nên là mình rất là recommend chuyện là các bạn sẽ lên trên mạng và đăng ký theo dõi những cái chương trình đó. Ngoài ra thì bên York International còn có một cái service cũng rất là hay, đó là coffee breaks. Thì
nó sẽ có tổ chức vào mỗi thứ ba và thứ năm hàng tuần từ 2 giờ đến 4 giờ chiều. Và khi mà bạn đến đây thì đây là một cái cơ hội để cho những cái bạn mà có khả năng tiếng Anh chưa có được tốt lắm, mình thực hành tiếng Anh và trò chuyện với những bạn sinh viên quốc tế khác. Ngoài ra thì bạn có thể đến đây để mà chỉ uống cà phê, đọc sách hoặc là chơi board games với lại những cái người bạn nữa. Mình cảm thấy không hề hối hận khi mà quyết định sang Toronto để học tại trường York University. Thì mình nghĩ đây là một trong những cái trường đại học mà cũng là danh tiếng ở đất nước Canada. Ngoài ra thì mình thấy những cái services mà họ offer cũng rất là tốt dành cho những cái bạn sinh viên quốc tế để mà các bạn hòa nhập vào cuộc sống ở đây. Cho nên là chúc các bạn may mắn, và cho dù các bạn chọn làm bất cứ điều gì trong cuộc sống này thì hãy cố lên.